Giữa Đàm Tùng Vận và Tống Thiến bạn sẽ chọn ai? Cuộc bình chọn nữ thần Kim Ưng đang bước vào giai đoạn nước rút. Hai cái tên cạnh tranh kịch liệt nhất là Đàm Tùng Vận và Tống Thiến. Ở bảng bỏ phiếu trên Weibo, Đàm Tùng Vận dẫn đầu với 503.002 phiếu. Còn ở bảng bỏ phiếu Mango TV, Tống Thiến đứng đầu với 2.236.034 phiếu. Ngày 13 tháng 10, trên mạng xuất hiện trang phục được cho là của nữ thần Kim Ưng càng khiến người hâm mộ thêm háo hức. Nếu xét về thành tích phim, hai ngôi sao đều là những ứng cử viên xứng đáng nhất trong cuộc bình chọn năm nay. Tống Thiến gây sốt với bộ phim Trạm Kế Tiếp Hạng Phúc, còn Đàm Tùng Vận cũng không kém cạnh với hai tác phẩm Cẩm Y Chi Hạ, Lấy Danh Nghĩa Người Nhà. Cuộc chiến giữa hai fandom đang diễn ra vô cùng căng thẳng, dẫn đến nhiều tranh cãi. Tống Thiến có ưu điểm nhan sắc, tỷ lệ cơ thể chuẩn và khả năng vũ đạo đáng nể, từng debut ở Hàn cùng nhóm FX. Khi bước lên sân khấu, nữ diễn viên được kỳ vọng sẽ tỏa sáng, không hề kém cạnh nữ thần Kim Ưng của những năm trước. Đàm Tùng Vận bị chê ngoại hình chỉ thuộc kiểu xinh xắn, đáng yêu, nhìn khá nhạt, nên không phù hợp với vị trí nữ thần Kim Ưng. Bù lại, cô lại nắm trong tay nhiều bộ phim hot nhất, danh tiếng tốt không hề có scandal. Đàm Tùng Vận vốn nổi tiếng là ngôi sao 30 tuổi vẫn diễn rất ngọt, những vai nữ sinh, ngoại hình và cách diễn đáng yêu đều không gây phản cảm, dễ tạo thiện cảm cho khán giả. Tuy nhiên, nhiều vai diễn của nữ diễn viên bị trùng lập, một màu, dễ tạo cảm giác nhàm chán. Tống Thiến đã có nhiều tiến bộ hơn trong Trạm Kế Tiếp Hạnh Phúc nhưng chỉ dừng ở mức độ xem được. Có những cảnh quay đơ cứng. Hầu hết các vai diễn của Vận đều là những vai ngây thơ, tinh nghịch, nhí nhảnh, yêu đời, nên không tránh khỏi việc hay cười là một trong những điểm nhấn cho nhân vật. Tôi thích nụ cười sảng khoái ấy, nó khiến người ta có thể xua đi nỗi buồn một cách nhanh nhất và khiến cho người đối diện thấy cảm mến mỗi lần gặp. Tôi có theo dõi các video chương trình thực tế của Vận, tôi thấy nụ cười ấy vẫn không khác nào con người thật của cô ấy. Vẫn là cô gái hay cười, yêu đời và thân thiện dù lượng fan ngày một lớn mạnh. Vận theo đuổi nghiệp diễn cũng được 15 năm, kiên trì bền bỉ theo đuổi đam mê để rồi năm 2020, cái tên Đàm Tùng Vận được nhắc đến nhiều nhất trong làng giải trí Hoa ngữ. Dù trước đó, tham gia rất nhiều bộ phim nhưng cô vẫn mờ nhạt. Tuy nhiên cô vẫn kiên trì hơn một thập kỷ để chứng minh với giới chuyên môn và khán giả rằng có tài ắt thắng, và cuối cùng cô cũng thành công. Không sở hữu vẻ ngoài quá xuất sắc, không sinh ra trong một gia đình giàu có, không đi lên bằng mọi giá thông qua scandal, cô đã lựa chọn con đường đi bằng lao động chân chính và bằng tài năng qua bao lần khổ luyện. Có lẽ cũng vì điều này mà tôi đã trở thành fan của Vận sau khi xem Lấy Danh Nghĩa Là Người Nhà. Tôi thấy sự nghiêm túc trong nghề của cô và rồi sự nghiêm túc, trách nhiệm ấy cũng có quả ngọt xứng đáng. Năm 2020, sau 15 năm, cô ấy cũng trở thành nữ diễn viên xuất sắc nhất với phim Lấy Danh Nghĩa Người Nhà. Dù trước đó cô cũng từng gây dấu ấn với điều tuyệt vời nhất của chúng ta và thiếu nữ Toàn Phong, nhưng vai diễn Lý Tiêm Tiêm đã cho cô bước ngoặt lớn trong sự nghiệp diễn viên của mình. Ở tuổi 30, cô vẫn được ví von là nữ thần thanh xuân khi gắn liền với thương hiệu cô gái cấp 3, trẻ mãi không già, nữ thần hách tuổi. Đóa hoa nở muộn này vẫn đang ngày càng được giới chuyên môn ghi nhận tài năng diễn xuất và được công chúng yêu mến. Phần lớn các vai diễn của Vận đều là cô gái thích ăn say mê, thích cười sảng khoái và luôn vào những vai nghĩa hiệp, có ý chí vươn lên trong cuộc sống, cố gắng thực hiện hoài bão ước mơ, kiên trì làm điều mình muốn và cũng yêu hết lòng. Tôi thích một người có đủ những tố chất như vậy, đặc biệt là một con người hài hước, vui vẻ, khiến những người xung quanh cảm thấy được an ủi và muốn được gần bên. Tôi thấy ngoài đời, Vận cũng là một cô gái gần giống thế. Cô ấy có một câu nói tôi cũng khá thích,
đối với mình phải chăm sóc thật tốt cho bản thân, bởi vì đời người vốn ngắn ngủi. Đối với người bên cạnh mình, phải yêu thương, trân trọng, bởi vì kiếp sau có thể ta không gặp lại họ nữa. Không có những scandal, không có các chuyện đời tư nào lọt vào truyền thông đã khiến tôi thêm phần thích Vận. Như nhiều fan vẫn hay nói, lúc nào buồn buồn, có hình của bà là lại thấy đời đáng yêu thêm. Mẹ Vận mất trong một tai nạn giao thông, thời gian đó, cô ấy đã trải qua những đợt trị liệu để giảm bớt nỗi đau mất mát. Ấy vậy mà Vận vẫn cho ra những vai diễn quá xuất sắc trong thời gian đó. Cô vẫn giữ được tinh thần lạc quan trong từng vai diễn. Hiếm có một vai diễn nào có sự nhí nhảnh, thuần khiết, đáng yêu như thế trên màn ảnh nhỏ như cách Đàm Tụng Vận thể hiện. Vậy nên tôi đã lần lượt xem qua các bộ phim của cô ấy đóng như Cẩm Y Chi Hạ, một bộ phim rất hay, rất đáng xem, dư âm về sự hy sinh của hai cặp đôi dành cho nhau và trách nhiệm với đất nước, với sự công bằng. Chính trực vẫn còn ám ảnh tôi đến giờ. Mùa hè của Hồ Ly, Vận vào vai cô gái không bao giờ để người khác bắt nạt mình và có một sự nghiệp thành công với chính đam mê thiết kế, bậc thầy trang điểm. Vận vào vai cô gái dám theo đuổi ước mơ đến cùng, dân sơ kỳ nhân truyện. Huy Thủy, một vai diễn được cho là đột phá trong tính cách và nội tâm từ trước đến nay của Vận. Trong năm 2020, thật vui vì Vận có những bộ phim mới sắp sửa trình chiếu, kịch bản cũng rất hay như Cẩm Tâm Tượng Ngọc, Phố Ma Dương Thân Yêu. Sau bao khó khăn thì Vận cũng đã đạt được những thành tích và sự ghi nhận nhất định, dù có hơi muộn so với lượng thời gian sống trong nghiệp diễn. Nhưng tôi tin rằng với những lời nhận xét như Trương Tân Thành từng chia sẻ, nụ cười xinh đẹp, tâm địa hiền lành, biết quan tâm người khác, cố chấp và yêu cầu cao với nghệ thuật, cái tên Đàm Tụng Vận sẽ càng trở nên hot trong thời gian tới. Chính yêu cầu cao với nghệ thuật và khả năng chọn lựa kịch bản tốt nên dù đóng phim nào, tôi thấy vẫn hay và mỗi lần xem lại cho ra những bài học cần áp dụng vào đời sống. Diễn viên diện đầm trắng của Alexi Mabi kết hợp trang sức Cartier trong sự kiện tại Tam Á hôm 28 tháng 9. Theo Beijing News, Tống Thiến là một trong những sao nữ hot nhất hiện nay. Weibo của diễn viên hiện có hơn 49 triệu người theo dõi. Trong top 100 người nổi tiếng do Forbes China công bố hồi tháng 8, cô đứng vị trí thứ 14. Đầu năm tới nay, cô là gương mặt đại diện của 11 thương hiệu như TMO Global, Mercedes-Benz, Kia. Tống Thiến diện thiết kế quây ngực của Furniture trong buổi họp báo ra mắt sản phẩm mới của một thương hiệu mà cô đại diện hôm 16 tháng 9. Theo thống kê của mạng lưới kinh doanh Trung Quốc hồi tháng 9, Tống Thiến là nữ diễn viên có sức ảnh hưởng tích cực đến người tiêu dùng. Ở tuổi 33, cô được nhận xét trẻ trung so với tuổi. Cô có gương mặt sắc nét, đôi mắt to, mũi cao. Theo Cosmopolitan, gương mặt của diễn viên phù hợp làm đại diện cho các thương hiệu mỹ phẩm, thời trang. Tống Thiến trong tạo hình nhân vật Tôn Nghệ Hà phim, thật ra anh ấy không yêu bạn đến thế. Tác phẩm xoay quanh cuộc sống của 4 cô gái ở độ tuổi 30. Họ trưởng thành, độc lập, khao khát tình yêu, tình bạn. Theo Sina, diễn xuất của Tống Thiến tiến bộ, khắc họa được hình ảnh Nghệ Hà tự tin, mạnh mẽ trong công việc nhưng yếu đuối trong tình cảm. Trong mắt netizen xứ Trung, cả Đàm Tụng Vận lẫn Tống Thiến không phải là những ngôi sao được đánh giá cao diễn xuất, danh tiếng chỉ ở tầm hạng B, nên cuộc cạnh tranh này không có nhiều sức hút như những năm trước.